Xin chào và chào mừng quý vị đến với chương trình chúng tôi. Hôm nay, chúng tôi sẽ phân tích 1. Gián điệp mới của Trung Quốc gây rủi ro ngoại quốc. 2. Hoa Kỳ tăng cường nỗ lực chống lại hoạt động cưỡng bức thu hoạch nội tạng ở Trung Quốc. 3. Nhân dân tệ mất giá là một kết quả không mong đợi. 1. Gián điệp mới của Trung Quốc gây rủi ro ngoại quốc. Theo luật chống gián điệp mới của Đảng Cộng sản Trung Quốc, các hoạt động kinh doanh bình thường có thể bị xem là hoạt động gián điệp, dẫn đến việc người ngoại quốc bị cấm ra vào Trung Quốc. Luật chống gián điệp sửa từ hôm 1 tháng 7, cấm chuyển giao thông tin liên quan đến an ninh quốc gia, đồng thời mở rộng định nghĩa về an ninh quốc gia. Ngoài ra, luật này còn mở rộng phạm vi của những gì tạo thành hoạt động gián điệp. Giờ đây, hoạt động gián điệp có thể bao gồm các tổ chức hoặc cá nhân mà cấu kết với nhau để đánh cắp, do thám bí mật nhà nước, thông tin tình báo và các tài liệu, dữ liệu, tư liệu khác. Trong khi định nghĩa về gián điệp ở hầu hết các quốc gia sẽ áp dụng cho các hành vi đánh cắp bí mật nhà nước, và việc do thám bí mật nhà nước thì không được xem là một tội. Loại ngôn ngữ chung chung và mơ hồ này gây lo ngại cho những người phương Tây, vốn có thể cho rằng việc đưa ra những câu hỏi nhạy cảm là chấp nhận được. Hiện nay dường như chỉ cần đặt câu hỏi thôi cũng là một hành động bất hợp pháp. Điều này gây nguy hiểm cho tất cả mọi người, từ các ký giả ngoại quốc tới các kiểm toán viên. Luật này có mục đích bảo vệ lợi ích an ninh quốc gia, nhưng định nghĩa có thể mở rộng cho bất kỳ thông tin nào liên quan đến tài liệu, dữ liệu và tư liệu liên quan đến cơ quan nhà nước và cơ sở hạ tầng. Luật này cũng trao quyền cho các điều tra viên truy cập dữ liệu, thiết bị điện tử và thông tin trên máy điện toán cá nhân và điện thoại. Các nhà điều tra cũng sẽ có quyền ngăn cản những người đang bị điều tra rời Trung Quốc. Ông Jeremy Dom, nghiên cứu viên cao cấp tại Trung tâm Trung Quốc Bonchai của Đại học Yale, nói với AFP rằng luật sửa đổi này sử dụng cách tiếp cận toàn xã hội để đối phó với bất kỳ điều gì là một nguy cơ đối với định nghĩa rộng rãi về an ninh quốc gia này, dùng các công ty tư nhân và cá nhân làm tay sai cho Đảng Cộng sản Trung Quốc. Điều 7 của luật này quy định, công dân của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa có nghĩa vụ bảo vệ an ninh, danh dự và lợi ích của quốc gia, trong khi điều 8 viết, tất cả công dân và tổ chức phải ủng hộ và trợ giúp các nỗ lực chống gián điệp. Cách tiếp cận toàn xã hội này phù hợp với điều 7 của Luật Tình báo Quốc gia, sửa đổi năm 2018, trong đó có quy định, tất cả các tổ chức và công dân sẽ trợ giúp đỡ và hợp tác với các nỗ lực tình báo quốc gia. Điều 24 của luật này quy định rằng, ngoài an ninh công cộng và các vấn đề dân sự, các lĩnh vực dự kiến sẽ trợ giúp thu thập thông tin tình báo bao gồm các tổ chức dân sự, tài chính, y tế, giáo dục, nhân sự và an sinh xã hội, cựu chiến binh và an ninh y tế, cũng như các doanh nghiệp nhà nước và các tổ chức công cộng. Điều quan trọng cần lưu ý là luật này không nói rằng những trách nhiệm thu thập thông tin tình báo này chỉ giới hạn ở biên giới Trung Quốc. Trên thực tế, hai luật này khiến tất cả các công ty và cá nhân Trung Quốc trở thành tay sai của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Luật chống gián điệp này đặt các công dân Trung Quốc làm việc cho các công ty ngoại quốc vào một tình thế đặc biệt khó khăn, vì họ có thể bị kết tội vì các hoạt động do các cơ quan, tổ chức và cá nhân ngoại quốc thực hiện, xúi giục hoặc tài trợ ngoài các tổ chức gián điệp và đại diện của họ, hoặc trong đó cơ quan, tổ chức, cá nhân trong nước thông đồng. Việc Đảng Cộng sản Trung Quốc đàn áp Cơ đốc giáo thường được biện minh là ngăn cản công dân thông đồng với các thế lực ngoại quốc. Nhưng nội dung của luật sửa đổi này có thể được áp dụng cho bất kỳ công dân Trung Quốc nào làm việc trong một công ty ngoại quốc hoặc làm việc với tư cách là đại diện địa phương của một công ty ngoại quốc. Những người theo đạo Cơ đốc giáo cầu nguyện trong một buổi lễ tại một nhà thờ ở Tây Ninh, tỉnh Thanh Hải, vùng Tây Bắc Trung Quốc, vào ngày 3 tháng 7 năm 2005. Đảng Cộng sản Trung Quốc chính thức trừng phạt 5 nhóm tôn giáo: Tin lành, Cơ đốc giáo, Hồi giáo, Phật giáo và Đạo giáo. Người Trung Quốc chỉ được phép thờ phượng trong các nhà thờ và đền thờ được nhà nước công nhận. Ảnh Trung Quốc, Getty Images. Những người theo đạo Cơ đốc giáo cầu nguyện trong một buổi lễ tại một nhà thờ ở Tây Ninh, tỉnh Thanh Hải, vùng Tây Bắc Trung Quốc, vào ngày 3 tháng 7 năm 2005. Đảng Cộng sản Trung Quốc chính thức trừng phạt 5 nhóm tôn giáo: Tin lành, Cơ đốc giáo, Hồi giáo, Phật giáo và Đạo giáo. Người Trung Quốc chỉ được phép thờ phượng trong các nhà thờ và đền thờ được nhà nước công nhận. Luật chống gián điệp sửa đổi quy định rằng luật này được áp dụng cho công dân ngoại quốc và những người vi phạm có thể bị trục xuất. Luật còn cho biết người nước ngoài bị xem là đã vi phạm luật cũng có thể bị cấm nhập cảnh vào quốc gia này. Việc cấm nhập cảnh cho thấy một khía cạnh ngoài lãnh thổ của luật, vì hành vi vi phạm có thể xảy ra khi người đó đang ở một quốc gia khác. Tuy nhiên, một lệnh cấm xuất cảnh tiềm tàng đối với công dân ngoại quốc thậm chí còn đáng lo ngại hơn. Điều 33 quy định rằng các cơ quan an ninh nhà nước,
từ cấp tỉnh trở lên có thể thông báo cho cơ quan quản lý xuất nhập cảnh không cho những người bị tình nghi có hành vi gián điệp xuất cảnh. Hồi tháng 4, cảnh sát Trung Quốc đã mở một cuộc điều tra về các hoạt động của công ty tư vấn quản lý Hoa Kỳ Bain và Company. Vài tuần trước đó, văn phòng Bắc Kinh của công ty thẩm định Hoa Kỳ Min Group đã bị đột kích và đóng cửa, làm dấy lên lo ngại rằng hoạt động bình thường của các công ty tư vấn quản lý liên quan đến việc đặt các câu hỏi nhạy cảm và thu thập dữ liệu và thông tin có thể mâu thuẫn với luật chống gián điệp sửa đổi. Luật sửa đổi này cũng có thể bị lợi dụng như một cái cớ để Đảng Cộng sản Trung Quốc tiếp cận các bí mật thương mại hoặc dữ liệu độc quyền hoặc thông tin về khách hàng của một công ty. Bình luận về luật sửa đổi này, Trung tâm An ninh và Phản gián Quốc gia Hoa Kỳ, NCSC, đã đưa ra cảnh báo đối với người Mỹ và các công ty Mỹ ở Trung Quốc. Những luật này cung cấp cho chính quyền Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa các cơ sở pháp lý mở rộng để truy cập và kiểm soát dữ liệu của các công ty Hoa Kỳ tại Trung Quốc. Các công ty và công dân Hoa Kỳ ở Trung Quốc cũng có thể phải đối mặt với các hình phạt trong các hoạt động kinh doanh truyền thống mà Bắc Kinh xem là hành vi gián điệp hoặc các hành động mà Bắc Kinh tin rằng chúng trợ giúp các lệnh trừng phạt của ngoại quốc đối với Trung Quốc. Các luật này cũng có thể buộc các công dân Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa làm việc cho các công ty Hoa Kỳ tại địa phương giúp đỡ các nỗ lực tình báo của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Trong số các hoạt động mà NCSC cảnh báo gồm có xử lý dữ liệu cá nhân, cả trong và ngoài Trung Quốc, cũng như thu thập và lưu giữ dữ liệu cá nhân. Hôm 30 tháng 6, Bộ Ngoại giao cảnh báo công dân Mỹ cân nhắc lại việc đi du lịch đến Trung Quốc, Hồng Kông hoặc Macau do việc thực thi luật pháp địa phương một cách tùy tiện, trong đó có những việc liên quan đến lệnh cấm xuất cảnh và nguy cơ bị giam giữ sai trái. Trong 3 năm qua, các công ty ngoại quốc nhận thấy Trung Quốc là một thị trường kinh doanh kém hấp dẫn hơn trước. Luật mới này chỉ là lý do mới nhất để các công ty rời khỏi Trung Quốc. Theo Phòng Thương mại Liên minh Âu Châu, niềm tin kinh doanh ở Trung Quốc đang ở mức thấp nhất, khiến các công ty chuyển đầu tư ra khỏi Trung Quốc với số lượng kỷ lục. Cứ 10 công ty thành viên của Phòng Thương mại Âu Châu thì có một công ty đã chuyển đầu tư ra khỏi Trung Quốc, trong khi đó cứ 5 công ty thì có một công ty đang cân nhắc chuyển đầu tư sang nơi khác. Dân biểu Scott Perry, Cộng hòa Pennsylvania, cho rằng hoạt động sát nhân để lấy nội tạng do nhà nước bảo trợ của chính quyền Trung Quốc là thật đáng ghê tởm và Hoa Kỳ cần phải đi đầu trong việc chấm dứt tình trạng này. 2. Hoa Kỳ tăng cường nỗ lực chống lại hoạt động cưỡng bức thu hoạch nội tạng ở Trung Quốc. Đó là một hành động ghê tởm, đó là một sự tàn bạo, và không thể dung thứ được, ông nói với The Epoch Times. Phải có hậu quả và trách nhiệm giải trình. Ông Perry muốn dự luật của mình, đạo luật bảo vệ Pháp Luân Công, HR 4132, là một động lực để thay đổi. Pháp Luân Công, một môn tu luyện tinh thần giảng dạy các giá trị của chân, thiện và nhẫn, cùng với thực hành thiền định đầy đủ, là mục tiêu chính của nạn lạm dụng cấy ghép nội tạng quy mô công nghiệp của nhà cầm quyền này. Trong 24 năm qua, Đảng Cộng sản Trung Quốc đã tiến hành cuộc đàn áp tàn bạo đối với nhóm người tu luyện này. Tập trung vào những lạm dụng này, dự luật PDF của ông Perry nhằm mục đích áp đặt các lệnh trừng phạt nhắm vào các cá nhân đồng lõa và cấm họ hiện diện tại Hoa Kỳ. Dự luật này cũng sẽ trở thành một chính sách của Hoa Kỳ nhằm tránh hợp tác với Trung Quốc Cộng sản trong lĩnh vực cấy ghép nội tạng, thực hiện các biện pháp cần thiết để buộc chính quyền này chấm dứt hành vi ngược đãi, đồng thời hợp tác với các đồng minh và các tổ chức đa phương để nêu bật cuộc đàn áp Pháp Luân Công và phối hợp các nỗ lực để trừng phạt chính quyền này. Các học viên Pháp Luân Công diễn lại cảnh chính quyền Trung Quốc cưỡng bức thu hoạch nội tạng tù nhân lương tâm tại một cuộc biểu tình ở Viên, Áo vào ngày 1 tháng 10 năm 2018. Ảnh, Joe Klerma, AFP qua Getty Images. Các học viên Pháp Luân Công diễn lại cảnh chính quyền Trung Quốc cưỡng bức thu hoạch nội tạng tù nhân lương tâm tại một cuộc biểu tình ở Viên, Áo vào ngày 1 tháng 10 năm 2018. Ảnh, Joe Klerma, AFP qua Getty Images. Ông Perry coi cuộc đàn áp Pháp Luân Công là một sự diệt chủng từ quan điểm của một hệ thống tín ngưỡng khác. Ông nói rằng chế độ này đã sử dụng các chiến thuật của các chế độ độc tài và toàn trị khác trong quá khứ để phỉ báng và xem các đối thủ chính trị của họ không phải là con người. Vì vậy, họ có thể đều là người Trung Quốc, có nguồn gốc từ Trung Quốc, nhưng vì đức tin của họ, họ đã mất mạng và bị tra tấn dựa trên đức tin của mình. Đó là điều không thể chấp nhận được. Theo ông Perry, việc cắt đứt sự liên đới đến hoạt động cấy ghép nội tạng với Trung Quốc là rất quan trọng. Mọi người cần biết rằng hoạt động đó đang xảy ra, ông nói. Đây là thế kỷ 21, người ta không thể thờ ơ và tiếp tục hành động như thể mối liên hệ mà họ có với các đảng viên của Đảng Cộng sản Trung Quốc, hoặc trực tiếp với Trung Quốc, là thích đáng trong khi họ đang làm những việc này. Ông Perry cho biết ông muốn bảo đảm rằng những người tham gia vào hoạt động cưỡng bức thu hoạch nội tạng, dưới bất kỳ hình thức nào, đều phải chịu trách nhiệm.
Cần phải cảnh báo mọi người, không chỉ các quan chức cộng sản ở Trung Quốc, mà cả những người sẽ hoạt động ở Hợp chủng quốc Hoa Kỳ, cũng như các công ty Mỹ đang tìm cách tham gia và kiếm lợi từ những khoản lợi bất chính này. Ông nói, để đào tạo các bác sĩ phẫu thuật của Đảng Cộng sản Trung Quốc về cấy ghép nội tạng hoặc cung cấp dược phẩm hay chuyên môn y tế cho họ, tất cả đều là một phần của tội ác đó. Ngày càng có thêm nhiều sự phản đối. Tại Hoa Kỳ, nạn cưỡng bức thu hoạch nội tạng này ngày càng được chú ý. Hồi tháng 6, Texas đã ban hành một luật cấm các công ty bảo hiểm y tế tài trợ cho các ca phẫu thuật cấy ghép nội tạng có liên quan đến Trung Quốc. Hồi tháng 3, Hạ viện đã thông qua một dự luật, hiện đang chờ Thượng viện thông qua, nhằm trừng phạt những thủ phạm tham gia hoạt động cưỡng bức thu hoạch nội tạng bằng cách áp đặt các lệnh trừng phạt ngăn chặn tài sản và thị thực, thu hồi sổ thông hành, đồng thời áp dụng các khoản tiền phạt và hình phạt hình sự. Ông Perry cho biết ông hài lòng khi thấy những tiến triển này. Ông nói, các tiểu bang hầu như luôn đi trước chính phủ liên bang trong việc nhận ra các trường hợp cần được giải quyết. Và, ông cho rằng, trên các mặt trận ngoại giao, quản trị, kinh tế, hay giải trí, mối liên hệ với Trung Quốc không thể là công việc như bình thường. Chúng ta không thể tiếp tục hành động như thể những chuyện đó không hề xảy ra, và chúng ta không thể tiếp tục hành xử theo cách cũ, bởi vì đó sẽ là sự chấp thuận ngầm cho những sự việc này, và điều đó hoàn toàn là không thể. Các nhà lập pháp khác cũng đang thúc đẩy Mỹ hành động nhiều hơn. Hôm 27 tháng 6, các dân biểu New Dunn, Cộng hòa Florida, và Michelle Steele, Cộng hòa California, đã viết một lá thư gửi Ngoại trưởng Antony Blinken kêu gọi bộ của ông hành động ngay lập tức để hạn chế những người tham gia ngành thu hoạch nội tạng cưỡng bức của Đảng Cộng sản Trung Quốc có được trạng thái nhập cư. Những câu chuyện mà tôi đã nghe được trực tiếp từ các nạn nhân và những người sống sót sau các hành động vô nhân đạo của Đảng Cộng sản Trung Quốc gần như rất khủng khiếp, ông Dunn cho biết. Bất kỳ chuyên gia chăm sóc sức khỏe nào của Trung Quốc tham gia vào hoạt động thu hoạch nội tạng đều đang phạm tội ác phản nhân loại. Một phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao nói với The Epoch Times rằng, chúng tôi vô cùng lo ngại trước các báo cáo về nạn cưỡng bức thu hoạch nội tạng nhắm vào các thành viên của các nhóm tôn giáo và dân tộc thiểu số bị giam giữ tại Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, PRC. Hoa Kỳ tiếp tục kêu gọi chính quyền Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa chấm dứt các hành động đồi bại và phải hành động phù hợp với các cam kết về nhân quyền cũng như tất cả các tiêu chuẩn y tế và đạo đức có liên quan cũng như các thông lệ tốt nhất, bao gồm hành động vì lợi ích tốt nhất của bệnh nhân, sự đồng ý có hiểu biết và tôn trọng nhân cách, vị phát ngôn viên này nói. Đồng thời nói thêm rằng Hoa Kỳ tìm cách bảo đảm rằng những cá nhân đang hoặc đã tham gia vào các hành vi vi phạm và lạm dụng nhân quyền sẽ không có được nơi trú ẩn an toàn tại Hoa Kỳ. Quan chức này viện dẫn, một số điều căn bản không đủ điều kiện cấp thị thực, có khả năng áp dụng cho những cá nhân, đang hoặc đã tham gia vào hoạt động thu hoạch và cấy ghép nội tạng cưỡng bức. Nâng cao nhận thức. Ông Perry nêu lên một tuyên bố của Hiệp hội các chuyên gia y tế và phẫu thuật Mỹ lên án nạn cưỡng bức thu hoạch nội tạng và kêu gọi các quan chức và bác sĩ Hoa Kỳ cần có lập trường chống lại hành vi lạm dụng này. Việc này đã diễn ra quá lâu rồi, mà không thu hút được sự chú ý nên có của thế giới tự do. Nhưng chúng ta cần tiếp tục làm việc mỗi ngày để đưa việc này đến với những người tự do và tất cả người dân toàn thế giới để họ nhận thức được rằng chuyện này đang xảy ra trong thế kỷ 21, ông nói. Tôi nghĩ rằng khi hầu hết người Mỹ biết được điều đó, thì họ sẽ thấy bản thân đang ở vị thế phải lên tiếng. Tôi sẽ không tham gia vào việc đó, và đó chính là điểm mấu chốt. Ông xem dự luật này hiện đang được đưa lên Hạ viện sau khi nhận được sự ủng hộ của lưỡng đảng tại Ủy ban Đối ngoại Hạ viện, là một cơ hội để nâng cao nhận thức về vấn đề này. Quý vị sẽ không cho phép điều này xảy ra trong gia đình mình. Quý vị sẽ không cho phép điều này xảy ra với bằng hữu hoặc trong các giao dịch kinh doanh của mình. Không thể cho phép điều này xảy ra ở quy mô rộng hơn chỉ vì đó là một quốc gia khác. Điều đó không thể được phép. Bước đầu tiên là thừa nhận rằng điều đó đang xảy ra, và đó là nơi chúng ta đang hướng tới. Sẽ rất tốt nếu có thể có một phiên điều trần và một cuộc bỏ phiếu tại Thượng viện. Tuy nhiên, nếu không, chúng tôi cũng sẽ tiếp tục quay lại cho đến khi thành công, bởi vì, như tôi đã nói, hoạt động này là không thể chấp nhận được. Thật đáng ghê tởm, thật man dợ, giống như thời Trung Cổ, và chuyện này phải chấm dứt ngay lập tức. Và Hoa Kỳ phải đi đầu, bởi vì chúng ta chắc chắn không thể tin tưởng nổi Đảng Cộng sản Trung Quốc làm ra điều đó. 3. Nhân dân tệ mất giá là một kết quả không mong đợi. Giá trị của đồng nhân dân tệ Trung Quốc đã giảm liên tục trong những tháng mới đây sau khi quốc gia này mở cửa trở lại từ những đợt phong tỏa do Covid, và Ngân hàng Trung ương Trung Quốc trong cuộc họp quý 2 đã bỏ qua bất kỳ đề cập nào đến việc cải thiện tính linh hoạt của tỷ giá hối đoái đồng nhân dân tệ Trung Quốc. Theo một chuyên gia tài chính, chính quyền Trung Quốc hiện đang ở trong một tình thế tiến thoái lưỡng nan khó khăn,
Vì tham vọng thúc đẩy quốc tế hóa đồng nhân dân tệ của Trung Quốc đã gây ra áp lực lớn cho chính họ trong việc duy trì tỷ giá hối đoái. Sau khi phá vỡ mức chuẩn 7 nhân dân tệ đổi 1 đô la Mỹ hôm 17 tháng 5, tỷ giá hối đoái nhân dân tệ của Trung Quốc đã tiếp tục giảm. Hôm 30 tháng 6, tỷ giá hối đoái của cả đồng nhân dân tệ ở nội địa và ngoại quốc đã giảm xuống dưới mức 7.26 và 7.28 một cách nhanh chóng. Hôm 3 tháng 7, tỷ giá mở của đồng nhân dân tệ ra ngoại quốc đã cải thiện nhẹ lên 7.2550. Hôm 1 tháng 7, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc, Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc, PBOC, đã bổ nhiệm ông Phan Công Thắng, Peng Gongsheng, Phó Thống đốc PBOC và là người đứng đầu cơ quan quản lý ngoại hối của Trung Quốc, làm bí thư đảng ủy mới của ngân hàng này. Hành động trên phần lớn đưa. Sinh năm 1963, ông Phan là một nhà kinh tế đã làm nghiên cứu sau tiến sĩ tại Đại học Cambridge từ năm 1997 đến năm 1998 và nghiên cứu tại trường chính sách chính phủ Kennedy của Đại học Harvard trong nửa đầu năm 2011. Theo trang web chính thức của Cục Ngoại hối Trung Quốc, từ tháng 4 năm 2008 đến tháng 6 năm 2012, ông giữ chức Chủ tịch Ngân hàng Nông nghiệp Quốc tế Trung Quốc tại Hồng Kông và Chủ tịch Ngân hàng Nông nghiệp Trung Quốc chi nhánh Vương quốc Anh trong nhiệm kỳ của mình tại Ngân hàng Nông nghiệp Trung Quốc. Tiến thoái lưỡng nan khó khăn. Ủy ban chính sách tiền tệ của PBOC đã tổ chức cuộc họp thường kỳ quý 2 hôm 28 tháng 6 và thảo luận về môi trường bên ngoài phức tạp và khắc nghiệt, cũng như những tác động liên tục của việc thắt chặt tiền tệ của các ngân hàng trung ương ở các nước phát triển. Ông Tống Duy Tuấn, Albert Song, một nhà nghiên cứu tại nghiên cứu kinh tế và chính sách Thiên Quân, nói với The Epoch Times hôm 3 tháng 7 rằng ông đoán là Đảng Cộng sản Trung Quốc hẳn đã ngày càng lo ngại về sự mất giá nhanh chóng của đồng nhân dân tệ Trung Quốc, và rằng vấn đề bắt nguồn từ bên trong thay vì môi trường bên ngoài. Ông nói, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đã nhấn mạnh trên trang web của mình hôm 30 tháng 6 về sự cần thiết phải kiên quyết đề phòng những biến động lớn trong tỷ giá hối đoái và duy trì sự ổn định căn bản của tỷ giá hối đoái đồng nhân dân tệ, đồng thời không ủng hộ chủ trương nâng cao tính linh hoạt của tỷ giá hối đoái nhân dân tệ Trung Quốc thêm nữa. Định hướng này ngụ ý rằng Đảng Cộng sản Trung Quốc ngày càng lo ngại về sự sụt giảm nhanh chóng của đồng nhân dân tệ. Ông Tống có 28 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực tài chính Trung Quốc, chuyên về tác động của môi trường chính trị Trung Quốc đối với nền kinh tế quốc gia này. Về vấn đề đồng nhân dân tệ của Trung Quốc mất giá, Đảng Cộng sản Trung Quốc hiện đang ở trong tình thế tiến thoái lưỡng nan và việc quốc tế hóa đồng nhân dân tệ cũng đang ở trong một tình huống bất thường, ông cho hay. Ví dụ, Argentina đã trao đổi 450.000 tỷ peso với Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc để lấy 130 tỷ nhân dân tệ. Sau khi có được nhân dân tệ, Argentina đã đổi nó thành USD Hoa Kỳ trên thị trường quốc tế để mua những hàng hóa cần thiết. Tuy nhiên, Saudi Arabia lại trực tiếp trao đổi dự trữ đồng nhân dân tệ Trung Quốc của mình để đổi lấy vàng trên sàn giao dịch vàng Thượng Hải. Các hiệp định hoán đổi tiền tệ song phương. Argentina hiện đang ở trong tình trạng lạm phát cao và các dòng ngoại hối chảy ra ngoài. Dữ liệu do Viện Thống kê Quốc gia Argentina công bố vào giữa tháng 6 cho thấy tỷ lệ lạm phát của tháng 5 là 7,8%. Lạm phát lũy kế từ tháng 1 đến tháng 5 năm nay lên tới 42,2%, trong khi lạm phát lũy kế 12 tháng qua đã lên tới 114,2%. Người ta dự đoán rằng tỷ lệ lạm phát cho năm nay sẽ đạt 148,9%. Lạm phát cao đồng nghĩa với việc sức mua của đồng peso ngày càng yếu đi. Để đối phó với lạm phát, nhiều người dân Argentina đang chi nhiều tiền nhất có thể để tích trữ hàng hóa trước khi đồng tiền để dành của họ mất giá trị. YouTuber Trung Quốc, Financial Insight, nhận xét rằng việc Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đổi nhân dân tệ lấy peso trong môi trường này tương đương với việc đổi lấy một đống giấy vụn. Ngân hàng Trung ương Argentina đã thông báo hồi cuối tháng 6 rằng đồng nhân dân tệ của Trung Quốc sẽ được đưa vào loại tiền được phép gửi và rút tiền trong hệ thống ngân hàng của nước này. Tân Hoa Xã, cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc, đã đưa tin về việc hoán đổi này trong một bài báo hôm 1 tháng 7, nói rằng Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đã ủy quyền cho 31 ngân hàng thanh toán bù trừ nhân dân tệ ở 29 quốc gia và đã ký các thỏa thuận hoán đổi tiền tệ song phương với các ngân hàng trung ương hoặc cơ quan tiền tệ ở 40 quốc gia. Tổng giá trị của các thỏa thuận này vượt quá 4.000 tỷ nhân dân tệ, khoảng 560 tỷ đô la Mỹ. Ông Tống cho biết chính việc phi USD hóa và thúc đẩy quốc tế hóa đồng nhân dân tệ của Đảng Cộng sản Trung Quốc đang tự đặt quốc gia này vào một tình thế khó khăn. Ông giải thích, càng có nhiều nhân dân tệ trên thị trường quốc tế, thì càng có nhiều đạn dược cho những người bán khống quốc tế, và dự trữ ngoại hối của Trung Quốc sẽ càng giảm. Do đó, nếu Đảng Cộng sản Trung Quốc muốn kiểm soát tỷ giá hối đoái, thì đơn giản là họ không thể quốc tế hóa đồng nhân dân tệ. Ngược lại, nếu Đảng Cộng sản Trung Quốc muốn quốc tế hóa đồng nhân dân tệ, thì họ phải cho phép đồng nhân dân tệ được trao đổi tự do.
Tuy nhiên, Đảng Cộng sản Trung Quốc lại không thể đạt được hoàn toàn cả hai khía cạnh này. Theo thông tin do Cục Ngoại hối Trung Quốc công bố ngày 7 tháng 6, dự trữ ngoại hối của Trung Quốc trong tháng 5 là 3.176 tỷ đô la Mỹ, giảm 28.258 tỷ đô la Mỹ so với mức 766 tỷ đô la Mỹ vào cuối tháng 4. Ngoài ra, quy mô nợ ngoại quốc của Trung Quốc ngày càng tăng. Hôm 30 tháng 6, Cục Ngoại hối đã công bố tình hình nợ ngoại quốc trong quý đầu tiên của năm 2023, trong đó cho thấy số dư nợ ngoại quốc ở mức 2.490,9 tỷ đô la Mỹ, tăng 38,1 tỷ đô la Mỹ hay 2% so với cuối năm 2022. Chúng tôi đưa tin, kết luận thuộc về độc giả và chương trình này không thể thiếu sự ủng hộ của quý khán giả. Để tồn tại của các bạn YouTube thường xuyên chặn quảng cáo, kiềm tỏa và hủy đăng ký của quý vị nếu bạn muốn ủng hộ chương trình. Đây là channel chính thức của Trường Bảo News Sài Gòn. Bạn có thể ủng hộ viên kênh duy trì PayPal, TIET889a@gmail.com.